bao la như biển Thái Bình dạt dào. Tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào. Lời mẹ em mãi như đồng lúa chiều dị dào. Tiếng ru bên thềm trăng tà soi bóng mẹ. Lòng mẹ thương con như vầng trăng tròn. Quảng thân gầy mẹ hiền, một sương hai nắng cho bạc mái đầu buồn phiền. Ngày đêm xóm tối vui cùng con nhỏ một niềm. Tiếng ru êm đêm mẹ hiền năm tháng chiến. Quảng thân gầy mẹ hiền, một sương hai nắng cho bạc mái đầu buồn phiền. Ngày đêm xóm tối vui cùng con nhỏ một niềm. Tiếng ru êm đêm mẹ hiền năm tháng chiến. Gần 100 năm suốt cuộc đời, mừng mẹ vẫn khỏe, vẫn tươi vui. Chỉ qua giờ phút mẹ lâm bệnh, mẹ đã mau chân biến cuộc đời. Con tưởng mẹ chưa đến mệnh nào, đời người xem tựa giấc chiêm bao. Mẹ ơi, mẹ đã không còn nữa,
để lại cháu con phút nghẹn ngào. Nhớ mẹ, nhớ lại những năm xưa, như tuổi thanh xuân mới độ nào. Mẹ dạy chúng con cùng con cháu, tưởng chừng năm tháng chẳng là bao. Nhớ lại trong mẹ bao kỷ niệm, lúc ngồi đọc sách dòng êm êm, lúc dương tờ báo nheo đôi mắt, lúc đời ăn lên ngồi trước thềm. Còn đâu tâm sự nữa mẹ ơi, vĩnh biệt chúng con có mấy lời. Ngót 100 năm tình huyết thống, lòng đầy thương nhớ biết bao nhiêu. Từ nay con biết tìm đâu thấy, chỉ thấy hương bay nến ảnh thờ. Kể hết sao đây lời thắm thiết, chân thành con viết khóc trong thơ. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Mẹ của chúng con là một người dịu hiền và đôn hậu, một chặng đường dài suốt 3/4 thế. Mẹ đã để lại cho con cháu những niềm tự hào cao như chính núi Thái Sơn và rộng dài như chính nước nguồn vậy. Ôi thiêng liêng quá, các con về bên mẹ, các cháu về bên bà, bày tỏ lòng kính trọng bằng tấm lòng thương nhớ. Mẹ có nhớ không, trong suốt chặng đường dài mẹ đã qua, chất chồng những vui buồn chăn trở. Mẹ vẫn thường nhắc chúng con trong những lời ru chiều hè: có cơm có áo hôm nay, đừng quên gian khổ những ngày đã qua. Cuộc đời bão táp mưa xa, hai sương một nắng mẹ đà thấm sâu. Chúng con xin cảm ơn mẹ, mẹ đã chịu nhiều cay đắng để có ngày nay. Chúng con được cuộc sống ấm êm, được nhiều hạnh phúc. Mẹ ơi, chúng con đã khôn lớn và càng thấm thía hơn, vì thấy mẹ tóc đã bạc, chân đã chậm. Mẹ ơi, chúng con chẳng quên đâu những ngày đông tháng giá, một nách cả đàn con, mẹ vất vả tảo tần, góp gom từng hạt gạo ngọt rau để nuôi con khôn lớn. Cảm ơn mẹ, mẹ đã cho chúng con thực sự thành người. Mẹ ơi, mỗi năm một tuổi qua đi, mái đầu trắng tuyết bước đi lưng còng. Mẹ ơi, con tạc trong lòng, gian truân vất vả mẹ đâu xá gì. Các cụ xưa thường nói: cha sinh mẹ dưỡng, công lao dưỡng dục của mẹ không sao kể xiết. Hôm nay họp mặt ở đây, chúng con quỳ bên mẹ, muốn bày tỏ lòng biết ơn vô hạn với mẹ đã cho chúng con hôm nay và mai sau. Tóc bạc đi cho con cháu xanh, tóc bạc đi vì lo nghĩ cho các cháu các con ở bốn phương trời góc biển. Mẹ vất vả trọn đời. Ngày nào tóc mẹ còn xanh, xanh như lá cỏ, như cành hoa tươi, mà nay đã bạc phơ rồi,
đôi mắt mẹ cười rạng rỡ lòng con. Hiểu như thế, biết như vậy, hôm nay chúng con quỳ bên mẹ, chúng con cầu mong sự tha thứ của mẹ cho những đứa con vì cuộc sống sinh nhai không được nâng tức mẹ khi mẹ đang ở tuổi thất thập cổ lai hy. Chúng con xin hứa với mẹ, dưới mái nhà này đây, khi không còn mẹ, chúng con sẽ gắng làm tất cả những ước vọng của mẹ và không để người đời chê trách. Việc nhớ đến công sinh thành để lo báo đáp là việc chúng con từng ngày từng giờ còn khiếm khuyết. Rất xót xa và ân hận cho mỗi người con chưa đến với mẹ kịp thời khi mẹ cần. Tấm lòng trời biển của mẹ hãy mở lòng nhân từ tha thứ cho chúng con. Mẹ ơi, chúng con xin hứa với mẹ rằng chúng con sẽ sống xứng đáng là người con của mẹ, và mẹ sẽ là người mẹ bất tử của chúng con. Cuộc đời mẹ thấm gió sương, để mãi mãi là vị hương ngọt ngào. Công này ví tựa non cao, ơn này ví tựa vì sao trên trời. Đã bao lần con muốn nói với mẹ rằng con yêu thương và kính trọng mẹ biết nhường nào, nhưng chẳng bao giờ con tìm được cách thổ lộ hết lòng mình. Mẹ ơi, món quà này con gửi đến mẹ thật nhỏ nhoi giản dị, chẳng bao giờ sánh được với món quà đẹp nhất mà cha và mẹ đã dành cho con. Đó là cuộc sống và tình yêu bao la mà cha và mẹ đã đặt vào trái tim tâm hồn con. Con cứ muốn ngân mãi lời hát lòng mẹ và ơn nghĩa sinh thành để gửi đến mẹ, đến cha, những ai đã nuôi nấng trái tim và tâm hồn con. Nhớ lại những kỷ niệm thời ấu thơ, có những đóa hoa và có những tình cảm dịu dàng đằm thắm mẹ đã để lại trong con. Những tình cảm đẹp đẽ ấy ngay từ những ngày lúc còn nhỏ dại, những tình cảm đó vẫn tiếp tục lớn lên để từ đây, ngay những bước đường chông gai mệt mỏi của đời, con đều cảm thấy một tình yêu mến. Và chính tình yêu mến này đã làm dịu mát trái tim con. Ôi, trái tim như một nhành cây khô được tưới đẫm những giọt nước mắt, và con đã tiếp tục đứng dậy để tiếp tục những bước đi của mình. Mẹ là bầu trời, mẹ là dòng nước ngọt nuôi con khôn lớn. Những câu nói ấy không phải là những mệnh đề trừu tượng, mà chính là những gì mà con đã trải nghiệm một cách chân thật, thiết tha trong đời sống bình dị này. Xin trao tặng mẹ những tất cả đóa hoa hồng, và chúng con, những người con được biết cách lưu giữ những đóa hồng thắm đẹp ấy trong trái tim của chính mình mỗi ngày. Thank you.
bao tháng năm xa xôi cát biển, trên từng lối mòn hàng tre xưa nay đã già nua, tìm lại mẹ yêu nơi làng quê, tháng năm ngóng chờ mong người con đã lâu lắm rồi không về thăm mẹ già nơi chốn. Dòng thời gian bao dấu yêu xa xưa trở về, nhớ hoài năm nào mẹ gian nan dãi nắng dầm sương, nhọc nhằn chăm lo cho đàn con miếng ăn giấc ngủ từng đêm, những khi gió lạnh bên nhà tranh nghèo ấm êm tình. À ơi, tiếng giọng đông đưa chiều mưa, mẹ ru con ngủ, con cười, con ngủ cho ngoan. Ngọt ngào tiếng ru âu ơ, như vẫn còn đây trong lòng con. Giờ này mẹ ơi, biết tiếng mẹ ở đâu? Hỏi từng bờ đê, gió hiu hiu mẹ tôi đâu rồi? Mái trăng im lìm, nhìn hàng tre ngơ ngác buồn. Phải nhòa tháng năm êm đềm sống bên mẹ. Dòng thời gian bao dấu yêu xa xưa trở về, nhớ hoài năm nào mẹ gian nan dãi nắng dầm sương, nhọc nhằn chăm lo cho đàn con miếng ăn giấc ngủ từng đêm, những khi gió lạnh bên nhà tranh nghèo ấm êm. À ơi, tiếng giọng đông đưa chiều mưa, mẹ ru con ngủ, con cười, con ngủ cho ngoan. Ngọt ngào tiếng ru âu ơ, như vẫn còn đây trong lòng con. Giờ này mẹ tôi đâu rồi, mái tranh im lìm, nhìn hàng tre ngơ ngác buồn thiêu. Mẹ hiền yêu ơi, suốt đời con mãi luôn khắc ghi ơn mẹ cha, sẽ không phai nhòa tháng năm êm đềm sống bên mẹ hiền. Mẹ hiền yêu ơi, suốt đời con ơn mẹ cha, sẽ không phai nhòa tháng năm êm đềm sống bên mẹ yêu. Mẹ hiền yêu ơi, suốt đời con mãi luôn khắc ghi ơn mẹ cha, sẽ không phai nhòa tháng năm êm đềm sống bên mẹ yêu.
ơi hãy nhớ năm xưa, những ngày còn thơ công ai nuôi dưỡng. Công đức sinh thành, người ơi đừng quên. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Người ơi làm người ở trên đời, nhớ công người sinh dưỡng, đó mới là hiền nhân. Vì đâu anh nên người tài ba, hãy nhớ công sinh thành. Vì ai mà có ta uống nước nhớ người. Người ơi đừng quên, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy. Mẹ ơi, để rồi toàn thể anh chị em chúc chúng con vui.
hương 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 đặng cha quá thân cưng cách đà và chiều Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Phật trời đón về quê tổ quân tiên. Mẹ ơi thầy tâm nhân đi nhân quay các con chỉ còn biết do chết rượu nhạt mời mẹ. Thank you.
Phần chúc từ toàn giá quốc ai
vai, gánh nặng muôn nghìn điều khó nhọc. Đấng mẹ hiền lo ngại suốt quanh năm. Đường thiên lý vai mang chân bước vội, mẹ trọn đời gian khổ nuôi đàn con. Đến mẹ hiền con thương vô vàn, những tháng ngày dài nuôi con vượt những gian nan, biển trời mênh mông qua lòng mẹ bao la qua, sức sống thiên nhiên muôn đời khó mảnh đất cùng người kinh qua gian khổ. Mái tóc giờ này con hôn máu đất đã khô. Mẹ con mang hơi ấm vùng đồng quê đất nóng. Thương con mẹ đã gian khổ bao năm. Dẫu gian nan khó nhọc ngại chi, tháng năm nuôi đàn con khôn lớn, lo bao đêm giấc ngủ âm nồng. Dù nắng mưa dù bao giờ vẫn không rời, tháng tháng ngày ngày chăm lo vun trồng, miếng đất ruộng cày nương khoai gồng gánh đôi vai. Mẹ là thân cây lúa bền vững trong gió, yêu quê mẹ đã hoa hạt lúa thơm. Chăm lo vun trồng, miếng đất ruộng cày nương khoai gồng gánh đôi vai. Mẹ là thân cây lúa bền vững trong mưa
mưa gió, yêu quê mẹ đã hoa hạt lúa thơ. Yêu quê mẹ đã hoa hạt lúa thơ. Yêu quê mẹ đã hoa hạt. Mong linh hồn từ Dương Thị Liên, kính thưa gia đình tăng chủ, kính thưa toàn thể các cụ, các ông các bà, tân quý khách xa gần. Hôm nay hội Phật tử chùa Long Khánh chúng tôi nhận được tin cụ Dương Thị Liên 250 về với tiên tổ. Các cụ nhà chùa chúng tôi đã về đây đông đủ để thăm viếng cụ và chia buồn cùng với gia ta. Và sau đây nhà chùa chúng tôi có đôi lời xin viếng cụ. Hỡi vong linh hồn cụ Liêm ơi, nhận tin đôi giờ
đây. Mẹ ơi tha thiết, mẹ ơi
Thank you.
tiêu thụ ba tầng hương đến đây là hết. Alo, thay mặt cho gia đình anh em chúng cháu xin rất cảm ơn các cụ bạn từ chân truy ở thôn Đức Tiến thì đã dâng cho mẹ cháu ba cần hương cần nước cần trà. Thay mặt gia đình anh em chúng con xin cảm ơn tấm lòng thành của các cụ. Con luôn thấu hiểu.
con biển trời.
Ngày xưa mẹ gánh à ơi, con xin gánh lại những lời mẹ ru đường đời. Sương gió mịt mù vì con hạnh phúc tràn từ gian nan. Mẹ con gánh mẹ đừng can, sợ khi mẹ mất muộn màng gánh ai cho con gánh cả tháng dài, gánh qua năm dòng những ngày đắng cay. Cho con gánh cả đôi vai thân cò lặng lội sớm mai vai gầy. Mẹ già lá sấp xa cây, lờ đau lá rụng tội này gánh sao. Mẹ ơi sông biển ra rào, con sao gánh hết công lao một đời. Bông hồng cài áo đúng nơi, đâu bằng bông hiu giữa trời bao la. Cho con gánh lại mẹ già, để sau ngươi gánh chính là con.
Kính thưa hương hồn cụ Dương Thị Liên, kính thưa các đồng chí lãnh đạo Đảng ủy, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc xã Đông Phú, thưa toàn thể các cụ, công, các bà, cùng toàn thể quý khách gần xa, thưa toàn thể nhân dân, thưa gia đình tăng chủ. Cán bộ và nhân dân thôn Tân Tiến vô cùng thương tiếc khi nhận được tin cụ Dương Thị Liêm, hội viên hội người cao tuổi thôn Tân Tiến, xã Đông Phú, huyện Hồng Nam, tỉnh Bắc Giang, từ trần hồi 10 giờ 30 phút ngày 13 tháng 1 năm 2014, tức ngày 3 tháng 12 năm Quý Mão. Thôn kết hợp với ban công tác mặt trận thôn thành lập ban tổ chức tang lễ gồm các ông bà có tên sau: một, ông Nguyễn Công Trá, trưởng ban công tác mặt trận thôn làm trưởng ban; hai, ông Lương Thiết Thủy, trưởng thôn làm phó ban; ông Lương Văn Trung, ban chấp hành hội cựu chiến binh làm thành viên; ông Đào Thị Biết, phó thôn làm thành viên; bà Hoàng Thị Hộ, chi hội trưởng nông dân làm thành viên; bà Nguyễn Thị Thu, chi hội trưởng chi hội người cao tuổi làm thành viên; bà Nguyễn Thị Loan, chi hội trưởng của phụ nữ thành viên; đồng chí Lê Xuân Tài, bí thư chi đoàn thanh niên làm thành viên. Kính thưa các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể quý khách gần xa, thưa gia đình thân chủ, cụ Dương Thị Liêm sinh năm 1931, quê quán thôn Ô, xã Tiến Dũng, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang. Trú quán tại thôn Tân Tiến, xã Đông Phú, huyện Hồng Nam, tỉnh Bắc Giang. Cụ Dương Thị Liêm mắc vào căn bệnh quá hiểm nghèo, mặc dù được gia đình và các y bác sĩ tận tình cứu chữa, nhưng do căn bệnh quá hiểm nghèo, cụ đã từ trần vào hồi 10 giờ 15 phút ngày 13 tháng 1 năm 2014, tức ngày 3 tháng 12 năm Quý Mão, tuổi thọ 94 tuổi. Kính thưa toàn thể gia tăng, cụ Dương Thị Liêm sinh ra trong một gia đình cách mạng. Các cụ thân sinh ra cụ sinh được hai chị em, cụ là chị cả, dưới cụ còn một người em trai. Năm 1953, cụ xây dựng gia đình riêng với cụ ông Nguyễn Văn Ấn. Các cụ sinh hạ được 9 người con, 7 người con trai, 2 người con gái. Con trai đầu của cụ năm 1971 nghe theo tiếng gọi của Đảng đã lên đường tòng quân chống Mỹ cứu nước và hy sinh ở chiến trường Việt Nam năm 1972, được nhà nước phong danh hiệu liệt sĩ. Con thứ hai và con thứ tư của cụ cũng lần lượt lên đường nhập ngũ làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc và đã hoàn thành nhiệm vụ trở về địa phương. Các con của cụ đều là những công dân gương mẫu đi đầu trong các phong trào, thực hiện tốt các chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước và các quy định của địa phương. Hiện cụ có 16 cháu nội, 4 cháu ngoại và 2 chín chắt. Kính thưa toàn thể gia tăng, lúc còn sống, cụ Dương Thị Liêm là một người hiền lành, nhân hậu, sống gần gũi với mọi người, được mọi người yêu thương, trân trọng. Cụ luôn gương mẫu chấp hành và vận động gia đình, anh em và các con cháu của cụ chấp hành và thực hiện tốt đường lối, chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước và của địa phương, tham gia đóng góp xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp. Nay cụ mất đi quả là một tổn thất vô cùng to lớn đối với toàn thể gia đình và nhân dân, gia đình dòng tộc. Nỗi đau mất mát này không có gì bù đắp được. Cụ ra đi bỏ lại các anh, các em, các cháu, các chắt. Các con của cụ mất đi một người mẹ hiền đáng kính. Các cháu, các chắt của cụ mất đi một người bà bao dung, độ lượng. Hội người cao tuổi mất đi một hội viên gương mẫu. Thôn mất đi một người công dân tốt. Làng xóm mất đi một người láng giềng gần gũi yêu quý. Kính thưa toàn thể gia tăng, vẫn biết rằng
sinh não bệnh tử là quy luật của tạo hóa, vòng luân hồi của kiếp trần gian, âm dương thế chỗ, trăng khuyết là tròn. Nhưng những khó khăn vất vả đã qua, ngày hôm nay các con các cháu của cụ đã khôn lớn trưởng thành, có điều kiện để đền đáp công ơn dưỡng dục của cụ, thì cụ đã không còn nữa. Khi quê hương ngày càng đổi mới, thì sự ra đi của cụ để lại cho mỗi người chúng ta sự bùi ngùi, xúc động, liền tiếc thương vô hạn. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, kính thưa toàn thể gia tăng, trước giờ phút đau thương tiễn biệt này, thay mặt cho ban tổ chức tăng lễ, xin được chia sẻ nỗi đau thương mất mát cùng toàn thể gia đình, xin gửi tới gia đình lời chia buồn sâu sắc nhất để tỏ lòng thương tiếc đến cụ Dương Thị Nghiêm. Tôi đề nghị tam phòng chúng ta đứng dậy để một phút mặc niệm. Phút mặc niệm bắt đầu. Cảm ơn, xin mời các thân quý khách hàng toàn. Kính thưa hương hồn cụ Dương Thị Nghiêm, trước giờ phút chia ly âm dương cách biệt, chúng tôi không biết nói gì hơn, xin được chúc cụ lơi chín suối và an giấc ngàn thu. Thay mặt cho ban tổ chức tang lễ, xin chân thành cảm ơn các đồng chí lãnh đạo đảng, chính quyền địa phương, các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể thân bằng cố hữu gần xa đến chia buồn và tiễn biệt, đưa tiễn cụ Dương Thị Nghiêm về nơi an nghỉ cuối cùng. Xin cảm ơn đoàn đặc yếu Nghiệp Tươi xã nhà. Để tiếp theo, tôi xin trân trọng giới thiệu đại diện của gia đình có đôi lời đáp từ. Kính thưa ban tang lễ, kính thưa các đồng chí đảng ủy, ủy ban nhân dân, ủy ban mặt trận tổ quốc xã Đông Phú cùng toàn thể các ban ngành xã Đông Phú, kính thưa toàn thể các ban ngành thôn Tân Tiến, thưa toàn thể nhân dân và tân quý khách xa gần, cùng toàn thể các gia đình thông gia, liên gia, hội đồng liên, hội đồng mù, hội đồng mập, cùng toàn thể các con các cháu. Mẹ cháu Dương Thị Nghiêm sinh năm 1931, không may mắc bệnh hiểm nghèo, được các con các cháu cứu chữa nhưng không qua được. Mẹ cháu đã tạm thế vào hồi 10 giờ 30 phút ngày 13 tháng 1 năm 2024, tức ngày 3 tháng 12 năm âm lịch, mẹ cháu được hưởng thọ 94 tuổi. Kính thưa các vị đại biểu cùng toàn thể nhân dân, mẹ cháu mất đi là một tổn thất lớn đối với gia đình chúng cháu. Anh em chúng cháu mất đi một ngày mẹ hiền, nước biển mênh mông không đong đầy tình mẹ. Các cháu nội ngoại mất đi một người bà đáng kính, các cháu mất đi một người cụ hiền từ, anh em họ hàng mất đi một người thân đáng kính, bà con hàng xóm mất đi một thành viên mẫu mực. Kính thưa các vị đại biểu cùng toàn thể nhân dân, trong những giờ phút thiêng liêng này, gia đình chúng cháu đã cảm nhận được lòng nhiệt tình của ban lễ tang, các ban ngành trong thôn, các tổ nhân gia, gia đình thông gia, các cụ chân quy chùa Long Khánh, các cụ chân quy thôn Tân Tiến đã đến thống viếng và chia buồn với gia đình chúng cháu. Các tổ chức đã đến giúp đỡ gia đình chúng cháu mọi công việc từ khi mẹ cháu nằm xuống. Đến giờ phút trang trọng này, các vị đại biểu cùng thể đại nhân dân không quản ngại trời giá lạnh, về tại gia đình để đưa mẹ cháu về nơi an nghỉ cuối cùng. Một lần nữa, cháu xin thay mặt gia đình chúng cháu xin cảm ơn ban lễ tang cùng toàn thể các ban ngành, các cụ chân quy chùa Long Khánh, các cụ chân quy thôn Tân Tiến, đoàn nhạc hiếu Nghiệp Tươi đã phục vụ chú đáo cho buổi tang lễ của mẹ cháu được thật trân trọng. Cho cháu xin phép gia đình hậu tạ và cảm ơn sau khi đưa mẹ cháu về nơi an nghỉ cuối cùng được mồ yên mà đẹp. Gia đình chúng cháu có lời mời các vị đại biểu cùng toàn thể với khách gần xa về tại gia đình ăn bữa cơm nhạt, uống chén rượu để động viên anh em chúng cháu và gia đình chúng cháu.
trong lúc đang rất bối rối, có gì kiên quyết gia đình chúng cháu được xin được nhờ tướng, xin chân thành cảm ơn. Mẹ ơi, trước lúc nghiệt uy, anh em chúng con cháu, hứa anh em chúng con đoàn kết một lòng, không để thụ công của bố mẹ. Mẹ về dưới sông Bèn, mẹ gặp được bố con, mẹ gặp được anh con và gặp được các chị của chúng con. Các cụ nội ngoại, linh hồn mẹ được siêu thoát. Thay mặt anh em chúng con, tất cả anh em ra vĩnh biệt mẹ một lần. Thưa tang cụ Dương Thị Nghiêm, xin mời các bộ phận đã được phân công và nhiệm vụ. Kể từ đây, mẹ mãi mãi rời xa ngôi nhà mảnh đất, vĩnh biệt góc sân mảnh vườn, hàng cây bể nước thân quen, để lên cỗ xe đưa người về với non tiên cảnh Phật, dẫn hồn về với đất Tây Phương. Sau xe là bao niềm thương nỗi nhớ của quê hương xóm làng. Khi sống, mẹ luôn trân trọng tình làng nghĩa xóm, nên khi ra đi, tình làng nghĩa xóm với tang quyến như một nhà thủy chung như nhất. Trong giờ phút tống chung thiêng liêng này, mọi người đã có mặt đông đủ. Lễ hành tang và an táng mẹ lung linh bóng nước in trời, in cả đoàn người theo bước hành tang. Biết bao tình cảm chứa chan tình đời, lễ tang đưa suốt đường dài, họ hàng làng xóm chan hòa thật đông. Chướng cờ bay đón gió đầm, khăn tang trắng xóa nặng lòng người đưa. Đất trời an ủi chúng con, bạn bè thân hữu một lòng tiễn đưa. Mẹ đau trời đất nổi giông, mẹ đi trời muốn an lòng người đưa. Đất lành phong cảnh người xưa, sinh thành vạn thế đón đưa ân tình. Còn như thấy sự hiển vinh, tổ tiên họ tộc nhà mình danh thơm. Bao đời manh áo bát cơm, cháu con ghi tạc công ơn mẹ già. Dù ở gần hay ở xa, quê hương nguồn cội vẫn là ở đây. Một vùng thơm thảo hương bay đất lành. Từ đây khắp một chữ danh, người xưa đã thành cổ nhân mất rồi. Sương mây trôi cả tuổi đời, ôi buồn đời mẹ tôi quá. Mẹ ơi, giấc thiên thu nghìn trùng chia lìa, nhưng tình mẹ luôn vương vương. Mẹ ơi, thoáng hương trầm hình sương bóng khói, nhớ vô vàn thuở ngây thơ
con vui quây quần bên mẹ. Mẹ già gầy theo tháng ngày. Mẹ vạn câu thương nhớ, hãy yên lòng đàn con vững bước, mãi vâng theo bao lời của mẹ, cho thỏa lòng đã ước đến gần huyện. Trong giây phút đau thương nặng nề này, con cháu muốn níu giữ cố quan tài từ từ đưa xuống huyện. Thiên thu vĩnh biệt là đây. Ơi trời cao lồng lộng, ơi đất dày thẳm sâu, sống nhờ đất, chết lại về với đất. Bởi có tình người làm ăn chân thật, ông cha ta đã dày công nuôi đất, đất tốt tươi, đất lại nuôi nghề. Đúng là người với đất là bạn đời muôn thuở, và đất nước này cũng trải bao cuộc thăng trầm lịch sử. Ta nhớ ơn người muôn thuở, đất nước ơi. Đây nắm đất quê nhà, con cháu đắp nên phần mộ, chúc người yên giấc mộng say, nghìn thu thơm thảo đất này quê hương. Ôi cái chết đã gieo mầm sự sống, người hóa thân vào đất quê hương, cho hoa trái bốn mùa hương thơm vị ngọt, cho đồng quê bát ngát mùa vàng. Phần mẹ mã đẹp mộ yên, ngàn thu vui chốn cửu tuyền cõi âm. Con xin đón rước linh hồn về miền Tử Lý sớm hôm phụng thờ. Gọi là báo đáp hương xưa, đạo con hiếu nghĩa với mẫu thân trọn đời. Xuân này con về, mẹ ở đâu? Quê
quê nghèo xuân về mưa hạt hiu. Vườn xưa sơ xác hoa rơi rụng, xuân về không mẹ, nụ hoa kém tươi. Xuân này con về mẹ ở đâu? Bao mùa xuân hẹn con vẫn đi, đời trai như cánh chim phiêu bạt. Bao lần xuân về để mẹ hỏi ngóng trông. Mẹ ơi trong thời chính chiến, bao mùa xuân con chẳng về nhà. Thanh bình chưa kịp vui cùng mẹ, lại đành xa cánh quê hương. Mẹ ơi bao mùa xuân đến, bao lần con mong mỏi ngày về. Xuân này con về quê tìm mẹ, thì mẹ giờ đã ra đi. Xuân này con về mẹ ở đâu? Quê nghèo xuân buồn thêm hạt hiu. Còn đâu năm tháng xưa thơ dại, giao thừa bên mẹ ngồi kể chuyện tình.